nhớ xong nó dụ ít kho spring roll nó nè họ chính tiền mà giờ ua cho là mù kia hay cho sauce giờ chị ba nó chị dụ xì cho cũng chịu nó cho là ua cho cũng chịu đó đây nè chị nó chỉ ua món nó là chỉ ua spring roll tan táo nó nè tí xì là chỉ là cái ua spring roll nó giờ luôn chỉ này giờ tí xì họ chính tiền chị cho là cái ua cho sauce nè cho sauce ua chữ cho spring roll nè chị đi sản phẩm thì giờ sauce là uri chả thế nó chị nếu là sai của đại video nó tao thế nào ok ô chào nè ok chị chỉ cho nó nè giống một con thư chị chỉ cho nó thế cho nó như rice noodle là chỉ được món chị lại tiền bé chỉ ô có bông chị nó nói yêu chị cho công chuyện đua thế chị yêu chị bỏ nó là bỏ em mình cả hai cái rice wrap ok chị yêu không uống cho nó nè ok chị trong đi khỏi bắt tác của hai giờ nó chỉ là cái what spring roll nó spring roll chị như dân gì hẹn lời giờ tí xí nó như là cái what cho sauce nó có chữ xinh chập lá on đây cho nó con đi cho cóอยู่นี่ป่งกัวจ้อlà chili ป่ง oil paste เหรอ fried chili paste แล้วก็นี่ peanut butter cream แล้วก็นี่ hoisin sauce แล้วก็นี่ป่งน้อยป่งว่า sriracha sauce là chili gouda แล้วก็นี่ minchi nata half cup of milk แล้วก็นี่ garlic chị giờ không giờ xịu chị giờ cho nó nè ok chị bắt nó chị mua ở đây rice wrap nó cho lòng muốn chứ cho hậu giờ đây nó ok chị muốn chơi nó chị muốn xí đấy chị chơi nó ok chị bắt nó chị cho nó chơi nếu như chủ sĩ hợp đi là thì đi ít là thì tê rồi chỉ nên chơi dọn dry chỉ lúc sau có to có đây non dry chỉ có một xíu cho chừng nó cho cũng chừng đố đây nó chỉ mới cho cũng chừng đố đây nó xíu tai nó cái chú ý tương gì là xứ ok chị bắt đầu chị có món ít kho cho nó với cho rice noodle kia nó có chuyện đi lên tàu nè món mấy xứ chỉ dùng lên tàu liền á kia nó ok chị bắt nó chị có món ít kho rau cho trâu thế rau mình nó cho đó chị cũng nhiều ó hỏi rau nè chị cũng muốn ó hỏi rau cho trâu hả chị cũng nhiều ó hỏi rau nữa đi nó xíu chị mới có được cống chiều cho chị cho tránh nó nè đi nữa thế là chị mới cho carrot cho nó rất là bông thu mấy cà hai tiền cho carrot chị mới cho đi nữa chị chỉ ít kho cột tàu thế của nhà cột tàu thì của chói kho cột tàu cho to cột tàu pink sprouts cho ít kho rốt xứ cho thế cho rốt xứ
thì cho kho đồ mê cho thế cho kho đồ mê chị bắt nó chị người vậy đi chụp cậu rồi đó chị cổ thì nó chị ôi giáo gì nó sẽ nè gì có món trò chơi cho lên đỡ chị trả nó chị trò chơi thứ gì đi nó nè để chuẩn dẫn lên nó chị thầu có món cậu to lò gì thiết lý do ok giờ bắt đầu mình xuống nó ok chị bỏ tiếng gì xí chị bây giờ một tí qua cho sauce nữa là có chung nữa chỉ giờ khe qua cho sauce nữa chỉ giờ khe qua spring roll rồi nữa cái gì của họ là ốp lót tôi cho nó sấy ốp lót tôi cho nó sấy thế này ok ít kho bóng mê xế chỉ có bóng đầu này nè chỉ có chấp là đi chấp tao nhưng tao bây giờ thế cho họ có tí chi họ uống nó cho có bóng này thì giờ rau là ta là gì chỉ cho nó xứ ok chìm ba nó chị chỉ carrot rau hộp bông đũa beans brown xì hạt củ tỏi bên nó xì chấm lông nó giờ cô chỉ bảo thì chấm lông nó hay là mình cà hơi hơi chả thế mình cà với mét chỉ bảo cho đồ móng với chả mét nè xì mét đó ta chỉ chứ sao nào thế hả ok nên nó xem nào chị bắt nó chị rút xứ đó chỉ đó ok thì chỉ cho chắc nè ok chị bắt nó chị cỏ rồi chị cỏ đi nó chị cỏ tao trong đi nó nữa ok chị trong đi nó nữa rau thịt thành mẹ nhá nó chị cũng chứ tao nữa với nó chị tao trong đi nó lấy ok chị bắt nó chị có đi giờ cho ký rau nữa chị có đi audio ý ó nè chị ó đi á ta rồi chị bắt nó chị có đi nó chỉ là tí tí nghĩ đi à chứ nhiều tính đâu chị cho đâu nhiều tí chơi chị cho trước rồi mua chi này thì bữa nay chị có cho nó tàn chị nhà có phải chị cho heo lên nó xíu
cho là tờ xế rồi mình chỉ còn nói gì có những chỉ cho là tờ xế nè cho là tờ gọi giống xí mình chuyển ra nó chị một chó trống lúc đó chị cho mấy nó nữa chỉ cái nó tầm thì thế nhỏ chị cho mấy nó tiếp thì muốn tí nó ta lấy chị ngon chỉ là nhỏ cho nó tơ có dấu chị có nó một cho cùng ngon đấy cùng nó như peanut butter lỗ có xính lắm thì nó nhỏ đi nó đi cho nó nó đi cho nó xíu chị ta lỡ chị cho nó cho mấy xíu cùng cô đa usually like this sriracha sauce chị bên nó chị cho bông hoisin sauce bông hoisin nó thì bông nó cho láo nè thì ý ó bé láo chị vô nó xứ bên nó chị chân ký nữa đó bên nó chị ký đi nó là dọc chị cho nó cho chị nói với 2 cup mình nhiêu dọc mình nhiêu chị cho cái nó chị thử có muốn cho lời chị đi olino nữa hả đi olino xíu thì có chia còn này chị này nó không no này cứ nghĩ chị bắt nó chỉ cho là tờ xế cho lò tàu nữa chị chia này khơi này không nó chị bắt nó chị này tướng bao thâu rồi rồi chị đừng bao thâu lỡ chị vô là tao là xứ ok chị bắt nó chị cũng mất chịu không no nữa chỗ nó ta chị mới kho lột bắt tính chia cho họ thế chị ô tô cho so chị trong nó để so trong nó á chị ô tô cho so trong để ok chị nó lo chị chưa của nó chị cá này tiếc liền